Nỗi ám ảnh của cô gái phát hiện camera quay lén trong nhà tắm ở Hà Nội. Khoảnh khắc phát hiện thủ đoạn quay lén tinh vi của người xấu, nữ sinh run rẩy sợ hãi. Liên tục những vụ phát hiện camera quay lén trong thời gian gần đây gây phẫn nộ trong cộng đồng. Nhiều người từng trải qua tình huống tương tự, từng im lặng vì sợ hãi, giờ đây quyết định lên tiếng để thêm một hồi chuông cảnh báo đến mọi người. Chiếc móc áo lạ trong nhà tắm. 10 năm trôi qua, HP, sinh năm 1993, quê Quảng Ninh, vẫn chưa quên được sự việc phát hiện camera quay lén trong nhà tắm phòng trọ, nơi cô tá túc thời sinh viên. Năm đó, HP trú tại Yên Xá, huyện Thanh Trì, Hà Nội. Khu trọ cô ở tách biệt với chủ nhà. Tầng 1 vừa là nơi mở lớp học thêm tiếng Anh, vừa là chỗ để xe. 2 tầng còn lại mỗi tầng có 2 phòng ngủ và một nhà vệ sinh chung ở giữa. Vì giá thuê khá rẻ, để quyết định ở một mình một phòng. Hàng tháng, cô chủ nhà hoặc anh trai của cô ấy đến thu tiền phòng. Tầng 2 có 2 bạn trai ở, tầng 3 có mình và một bạn nữ ở. Mình vốn rất yên tâm về khu trọ này bởi mọi người vui vẻ, thân thiện. Tê kể, hôm ấy, các thành viên khác đều đi học, đi làm, một mình Tê ở khu trọ. Cô tính đi tắm sớm để chiều về mọi người không phải chờ đợi nhau. Vào nhà tắm, Tê bỗng thấy chiếc móc quần áo là màu đen dán ngang tường. Chiếc móc quần áo dán lửng lơ giữa tường. Mình chợt nghĩ nếu để treo quần áo thì không ai dán chiếc móc thấp thế này. Mình tháo ra kiểm tra thì phát hiện trong đó có chiếc camera bé xíu có gắn thẻ nhớ. Về kể lại, khoảnh khắc phát hiện chiếc camera quay lén, Tê hoang mang, run rẩy. Cô nén sợ hãi, xuống tầng 1 quan sát thì thấy người anh trai của chủ nhà đang ngồi dưới tầng 1, cả khu trọ ngoài về, và người đó không còn ai. Mình im lặng vào phòng khóa trái cửa, nhắn tin cho mọi người trong khu trọ về nhà gấp. Mình không dám gào thét vì sợ hung thủ có mặt ở đó sẽ làm hại mình. Một lát sau khu trọ có người về, người đàn ông kia cũng lẻn đi mất. Về kể, trong lúc hoang mang, Tê không nghĩ ra cách giải quyết nào khác ngoài việc chuyển phòng trọ. Thuở ấy còn non dại, mình chưa biết cách bảo vệ bản thân. Hơn nữa, mình kiểm tra thẻ nhớ thì thấy chiếc camera chưa kịp quay lại hình ảnh nhạy cảm nào, chưa có hậu quả gì xảy ra nên cũng dễ dàng bỏ qua. Về tâm sự, nhiều năm sau đó, cô nàng vẫn mang trong mình nỗi ám ảnh về việc bị quay lén. Cô luôn thấp thỏm lo âu khi phải dùng nhà vệ sinh công cộng hoặc đến nơi không có nhà vệ sinh khép kín. Lâu dần, Tê hình thành thói quen chỉ tắm ở nhà mình. Ngay cả phòng gym hiện đại có nữ bảo vệ canh gác, mình vẫn không tắm ở đó. Tê nói, nhớ lại sự việc năm xưa, Tê tự thấy bản thân hành động tỉnh táo khi không la hét mà bình tĩnh về phòng, kiểm tra thẻ nhớ camera và nhắn tin nhờ cứu trợ. Tuy nhiên, cô chưa hành động đúng 100%. Nếu ngày đó mình dũng cảm lên tiếng, xử lý triệt để hành vi xấu thì có thể mọi người sẽ biết để đề phòng. Có lẽ, nhiều bạn rơi vào tình huống như mình cũng chọn cách im lặng nên kẻ xấu mới tiếp tục có hành vi quay lén. T. Mong rằng nạn nhân của hành vi trái đạo đức này đủ can đảm lên tiếng tố cáo để bảo vệ bản thân và người khác. Các bạn trẻ đi học xa nhà khi không có gia đình bảo vệ thì nên đề cao cảnh giác, tự biết bảo vệ bản thân. Thủ đoạn tinh vi, quay lén bằng camera ngụy trang bút bi. A, sinh năm 1993, nhiều năm qua vẫn chưa thoát khỏi nỗi ám ảnh bị quay lén trong nhà trọ. Năm 2016, MA thuê trọ ở phố Khương Trung, quận Thanh Xuân. MA và nhóm bạn thuê chung một căn nhà 3 tầng, mỗi tầng đều có nhà vệ sinh chung. Hôm đó, bạn cùng phòng M, đi tắm, vô tình nhìn thấy trên giá đổ hướng về khu vực tắm rửa có một chiếc bút bi lạ. Tò mò mở ra xem, bạn M phát hiện ra chiếc bút chính là camera ngụy trang có gắn thẻ nhớ. Đến khi cầm chiếc bút trên tay, nhìn thấy chiếc thẻ nhớ nhỏ xíu, MA bàng hoàng. Cô và bạn cùng phòng hoang mang khi không xác định được chiếc bút bi đã có mặt trong nhà tắm từ khi nào. Chúng mình đều rất lo vì không rõ ai là thủ phạm. Hai đứa ở đó khá lâu, thường khi tầng nào dùng nhà vệ sinh tầng đó. Tầng của mình có 2 phòng, đều là con gái ở, trước đó chưa từng xảy ra sự việc như vậy, MA kể. Sau đó, MA tìm cách truy cập vào camera, vô tình thấy được mặt hung thủ. Đó là nam sinh ở tầng trên, chuyển vào nhà trọ khoảng 2 tháng. Vì phát hiện kịp thời nên camera chưa kịp quay lén bất kỳ hình ảnh nhạy cảm nào. Các tầng họp mặt lại, kiểm tra toàn bộ các phòng và nhà vệ sinh ở khu vực chung. Trước đây, nhà trọ của tụi mình đều là người quen, cho đến khi nam sinh kia chuyển đến mới phát sinh vấn đề, MA chia sẻ. Vì chưa gây ra hậu quả nặng nề, hơn nữa nam sinh kia lại không có giấy đăng ký tạm trú nên và nhóm bạn chọn cách giải quyết nhẹ nhàng là chấp nhận lời xin lỗi của nam sinh. Và nam sinh đặt máy quay lén phải chuyển trọ ngay lập tức. Dẫu vậy, nỗi sợ hãi, ám ảnh vẫn đeo bám cùng bạn bè khu trọ suốt thời gian dài. Họ không xác định được liệu trước đó có từng bị quay lén và hình ảnh nhạy cảm của bản thân có bị phát tán ở nền tảng nào đó hay không. Những bạn từng dùng chung nhà vệ sinh đó phải nửa năm mới hết hoang mang. Riêng mình, kể từ sau sự việc, mỗi khi chuyển chỗ trọ hay đến bất kỳ đâu, đặc biệt là phòng ngủ, nhà vệ sinh đều phải kiểm tra thật kỹ. Dù vậy, mình vẫn rất ngại dùng nhà vệ sinh công cộng ở các tòa nhà lạ hay trung tâm thương mại, MA chia sẻ. Đề cao cảnh giác khi đến bất cứ đâu bằng cách kiểm tra gương 2 chiều, tắt đèn kiểm tra phòng, kiểm tra kỹ các đồ vật lạ trong phòng, dán và che lại những nơi dễ đặt camera quay lén.
Hà nhắn nhủ, mọi người khi ở trọ nên kiểm tra kỹ mọi ngóc ngách trong phòng, đặc biệt là khu vệ sinh, trang bị thêm cho mình máy dò camera để bảo vệ bản thân. Dù vậy, mình vẫn quan ngại khi hành vi quay lén ngày càng tinh vi, thủ phạm có thể sử dụng thiết bị ghi hình có độ zoom cao và quay lén từ xa, thậm chí trên các phương tiện công cộng.